Mít là một loại cây, một loại quả rất quen thuộc với người Việt Nam chúng ta. Thành ngữ, tục ngữ Việt Nam có câu: nhà ngói cây mít, tả cảnh nhà nông rất là sung túc. Mít đặc có nghĩa là dốt, mít ướt có nghĩa là hay khóc. Hay các cụ và cả bây giờ vẫn còn hay nói, đó là tiêu tiền như la mít, tiền nhiều như la mít. Hay mít ngon anh đánh cả sơ. Thơ Hồ Xuân Hương thì có bài như thế này: thân em như quả mít trên cây, da nó xù xì, múi nó dày. Bạn nào có biết câu sau thì comment ở phía dưới nha. Ở Huế thì có món mít trộn với tôm, hành, nước mắm ăn kèm với bánh tráng nướng. Hay quả mít non có thể được sử dụng như rau để nấu canh, kho với cá, xào với thịt hoặc làm gỏi. Sơ mít có thể dùng làm dưa muối gọi là nhút. Món này làm từ sơ mít chín hoặc quả mít xanh. Có câu nhút Thanh Trương, tương Nam Đàn nhắc đến hai đặc sản của vùng quê ở Nghệ An. Rồi hạt mít còn có tác dụng giải tán đám đông. Hạt mít ăn được và có giá trị dinh dưỡng nhất định. Có thể đem rang, luộc, hấp, kho cá. Trước khi ăn thì bóc lớp vỏ mỏng bên ngoài, có mùi thơm và vị bùi. Hay có thể sơ chế hạt mít với nước muối để tẩy nhớt, sau đó phơi khô, tách vỏ đem luộc chín, tán nhuyễn với nhân đậu xanh để làm bánh như là bánh nếp hay là bánh nướng. Nói chung là có rất nhiều tác dụng. Lá mít tuy không dùng làm thức ăn nhưng cũng dùng để đóng oản xôi cúng thờ Phật ở trên chùa. Rồi gỗ mít cũng được dùng rất nhiều. Bây giờ ra đường thỉnh thoảng lại có câu là thơm như múi mít. Nhưng bạn đã biết hết về mít hay chưa? Sự thật thú vị đầu tiên, mít từng bị hiểu lầm là họ hàng của sầu riêng. Do hai quả đều to, đều có gai nhọn, đều có mùi thơm, đôi khi là mùi mạnh. Nhiều người tưởng chúng là anh em. Nhưng thực tế thì sầu riêng thuộc họ Cẩm Quỳ và mít thuộc họ Dâu Tằm. Chúng chẳng liên quan gì đến nhau ngoài việc đều nặng và có gai. Nói về mít, nếu có một loại cây nào trên đời sinh ra để cứu đói con người thì một trong số đó chính là cây mít. Ở nhiều vùng từ Ấn Độ, Sri Lanka, Bangladesh cho đến Đông Nam Á, Việt Nam, mít không chỉ là trái cây, không chỉ là món tráng miệng mà từng là bữa ăn của mùa giáp hạt, là túi lương thực tự nhiên treo lủng lẳng ở trên cao, là nguồn sống của những gia đình nghèo trong những năm đại hạn, mất mùa hay là chiến tranh. Để hiểu vì sao mít được tôn lên như một cây chống đói quốc gia, ta phải quay lại thời mà nó khởi nguồn. Mít xuất hiện ở vùng núi nhiệt đới chạy dọc bờ biển Ấn Độ Dương. Những nhà khảo cổ học tìm thấy dấu tích hạt mít được con người sử dụng cách đây hơn 4.000 năm. Ngày ấy, quả mít vẫn còn nhỏ, nhiều xơ, nhiều hạt và không có múi vàng ươm như bây giờ. Nhưng chính sự hoang dã ấy đã giúp mít tồn tại. Cây mít cổ đại gần như không kén đất, nắng nóng cũng chịu được, đất nghèo dinh dưỡng cũng chịu được. Không ai tưới vẫn ra lá và không ai chăm thì vẫn ra quả. Trong thời cổ đại, khi mà con người còn phụ thuộc vào những gì thiên nhiên ban tặng, mít trở thành một trong những loại cây đầu tiên được thuần dưỡng. Người Ấn Độ bắt đầu trồng mít quanh nhà, trồng dọc đường làng, trồng ở những vùng đất xấu mà ít cây gì sống nổi. Từ đó, mít đi theo những chuyến thuyền buồm lan rộng khắp Nam Á. Các thương nhân đưa mít sang Sri Lanka, nơi nó nhanh chóng trở thành cây lương thực dự phòng của cả đảo quốc. Rồi mít đã vượt qua Bengal vào Myanmar, đi theo dãy Trường Sơn xuống Lào, Campuchia tiến vào Việt Nam. Đến thế kỷ 17, thế kỷ 18, mít xuất hiện trong những chuyến hải trình dài của người phương Tây và theo chân người Bồ Đào Nha sang Philippines, Indonesia, thậm chí đến tận Trung Mỹ. Điều khiến mít được gọi là cây chống đói bắt nguồn từ đặc tính gần như siêu nhiên của nó. Trong khi những loại cây khác phải chăm bón kỳ công, phải chọn đất, chọn nước, thì mít gần như chẳng cần gì. Cây mít còn sống lâu hơn rất nhiều đời chủ nhà. Có những nhà kể rằng cây mít được ông cố, ông cụ gieo xuống, đến đời cháu chắt vẫn sai quả và chưa một lần họ chủ động tưới nước cho cây mít. Quả mít thì cứ ở trên cây, lúc nào cần dùng thì hái xuống mà ăn. Nhưng lý do khiến mít thực sự trở thành cây chống đói lại nằm ở khả năng cung cấp calo đáng kinh ngạc. Một cây mít trưởng thành cho rất nhiều quả, mỗi quả nặng một vài cân, thậm chí có những quả đạt hàng yến. Nghĩa là chỉ một cây mít thôi cũng đủ nuôi sống một gia đình suốt cả mùa khó khăn. Một quả mít chín có thể chứa từ 10.000 cho đến 12.000 kcal, tức là bằng cả một túi gạo nhỏ. Trong các giai đoạn mất mùa, không lúa, không khoai, không ngô, không sắn, người ta chỉ cần có cây mít sau nhà là không lo chết đói. Điều đặc biệt nữa là mít không chỉ ăn được khi chín mà còn khi quả vẫn còn non. Đó là điều mà hiếm loại cây nào làm được. Mít non đem nấu lên có độ dai giống thịt gà, hầm kỹ thì người ta bảo là giống thịt lợn, hay là cố gắng tưởng tượng như vậy cũng được, trở thành món ăn mặn cứu đói của biết bao thế hệ. Trong những năm giáp hạt, người Việt, người Miến Điện, người Sri Lanka đều từng dùng mít non như thức ăn chính của mình. Còn khi mít chín, múi mít lại cung cấp đường, nguồn năng lượng cực nhanh giúp người lao động có sức làm việc. Còn phần hạt mít thì giàu tinh bột và protein chẳng khác nào đậu và khoai. Một thứ mà cả vỏ,
sơ, múi, hạt đều có thể tận dụng, thì không có gì lạ khi nó trở thành cây cứu đói. Ở Sri Lanka, mít từng cứu cả đảo quốc này khỏi nạn đói thế kỷ 19. Khi người Anh áp dụng mô hình đồn điền khiến lúa gạo khan hiếm, người dân Sri Lanka đã phải sống dựa vào mít. Chính quyền lúc đó phát động chiến dịch có tên là trồng mít để cứu đói. Cho đến ngày nay, Sri Lanka vẫn xem mít là cây lương thực chiến lược, ngang hàng với khoai và gạo. Ở Bangladesh, mít được ghi vào sách sử như loại cây giúp người dân vượt qua nhiều giai đoạn thiên tai. Và ở Ấn Độ, mít từng được nhà vua chỉ định trồng dọc đường để người dân đói có cái mà ăn. Trong lịch sử Việt Nam, mít cũng giữ vai trò quan trọng không kém. Một điều thú vị là mít không chỉ nuôi sống con người mà còn được xem như biểu tượng văn hóa. Ở Việt Nam, mít có mặt trong ca dao, trong truyện cổ, trong những câu chuyện dân gian về tình làng nghĩa xóm. Nhiều vùng xem cây mít là cây gia phả vì cây có thể sống đến hàng trăm năm, chứng kiến biết bao mùa mưa bão, bao đứa trẻ lớn lên, bao thăng trầm của gia đình. Gỗ mít cũng rất quý. Nhưng mít không chỉ có lịch sử đẹp, nó còn mang theo những sự thật kỳ lạ mà ai nghe xong cũng bật cười. Chẳng hạn, mít là trái cây lớn nhất được mọc trực tiếp ở trên cây, không loại gì vượt qua nó. Quả mít nặng đến mức có thể làm thân cây nứt ra, buộc người ta phải chống cây mít. Nhựa mít thì dính đến mức phá hỏng không biết bao nhiêu con dao trong những căn bếp tại Việt Nam. Ở Việt Nam, khi mít chín cắt xuống không bổ ngay mà để nguyên quả rồi dùng một thanh gỗ vót nhọn một đầu đem đóng vào cuống mít để cho chảy bớt nhựa, như bà Hồ Xuân Hương bà ấy nói. Đợi thêm vài bao hôm sau mới bổ mít ra thì bớt dính nhựa. Cũng có thời, mít từng mang tiếng xấu, bị xem là trái cây của người nghèo, bởi mít mọc dễ quá, ăn thì dính tay, mùi thì nồng, bán thì rẻ. Ở một số nơi, mít còn bị xem là gây nóng người, trẻ con không được ăn vào mùa hè. Trong khi đó, hạt mít rang quá lửa có thể nổ như pháo. Có nhà từng bị vỡ cả cái nồi vì quên hạt mít ở trong bếp. Thế nhưng vượt lên tất cả những tai tiếng nhỏ nhặt ấy, mít vẫn là một loại cây kỳ diệu. Một quả mít không chỉ là một quả bình thường, nó có thể trở thành một bữa ăn trọn vẹn. Một cây mít không chỉ cho bóng mát, nó là tấm khiên chống lại đói nghèo. Trong suốt hàng nghìn năm, khi thiên nhiên nổi giận, khi mùa màng thất bát, khi lương thực khan hiếm, cây mít vẫn đứng ở đó, cung cấp một thứ quả rất quý cho con người. Ở thời hiện đại, mít đã bước ra khỏi hình ảnh quả của người nghèo hay quả của những vùng thôn quê. Việt Nam đã xuất khẩu mít sấy, mít đóng hộp sang Mỹ, sang Trung Quốc, sang Nhật Bản. Nhiều nông trại trồng mít quy mô lớn mọc lên. Nhưng dù trở thành hàng hóa có giá trị, mít vẫn là thứ khiến nhiều người Việt Nam nhớ về những ngày thơ ấu. Những lần canh mít chín, vỗ bồm bộp vào quả mít, những buổi bóc hạt mít, những quả mít rơi cái bịch xuống sân làm trẻ con chạy ùa ra xem mít chín hay chưa, hay mít mật, thậm chí chín nặng còn tụt cả lõ. Trong thế giới đầy biến động, ít có thứ gì gắn với con người lâu đến vậy. Từ Ấn Độ cổ đại, Sri Lanka thời thuộc địa, đến Việt Nam, mít đã cứu đói cho biết bao nhiêu thế hệ. Và đến hôm nay, khi chúng ta nhìn thấy một quả mít vàng óng bày ngoài chợ, ít ai biết đó là phần còn lại của cả một huyền thoại sống. Huyền thoại về loài cây có thể nuôi con người, thay bữa cơm, chống lại đói nghèo và tồn tại qua mọi biến cố. Mít không chỉ là một trái cây bình thường, nó là chứng nhân của lịch sử, là món quà của thiên nhiên, là người bạn thầm lặng nuôi sống bao thế hệ. Và đó chính là lý do vì sao mít được xem là cây chống đói quốc gia, không phải theo nghĩa bóng mà theo đúng nghĩa đen nhất của một loài cây có thể mang lại. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.